Jackson. Chị chị. Dạ. Con sống trong thiên nhiên, con nuôi rái cá không có gì sai. Mà rái cá tự đến ở với con chứ con cũng không có bắt ép nhốt. Con sống trong rừng mà. Đâu phải sống trong thành phố đâu, đó rái cá bơi theo con à. Chó cũng sẽ bơi theo con ngay thôi. Chó cá đi nào. Phế này sẵn sàng chưa?